Với mẫu móc này các bạn có thể sử dụng nó để làm túi đựng bình nước hoặc là làm móc khóa. Và đặc biệt trong video này mình sẽ hướng dẫn cho mọi người cách nối len, cho nên các bạn đừng đi đâu cả mà hãy ở lại cùng mình cho đến hết video nha. Bây giờ chúng ta hãy cùng chuẩn bị kim và len để làm mẫu móc 2 trong 1 này nha. Ở mẫu móc này mình sẽ móc màu đen, tuy nhiên là với len màu đen thì mọi người sẽ khó nhìn thấy các mũi móc, cho nên là mình sẽ hướng dẫn mọi người bằng len màu vàng ha. Ở hàng móc đầu tiên chúng ta sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Thì cách tạo vòng tròn ma thuật như sau. Khi có được vòng tròn ma thuật rồi mình sẽ móc 2 mũi bính. Ở đây là mũi bính đầu tiên, mình sẽ móc thêm một mũi bính nữa. Và lúc này chúng ta sẽ móc vào vòng tròn ma thuật này 12 mũi kép đơn. Mũi đầu tiên, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 và 12. Sau khi có đủ 12 mũi kép đơn, mình sẽ rút sợi dây để thu nhỏ vòng tròn này lại. Lúc này mình sẽ móc mũi dời qua cái đầu kép đầu tiên này, là chỗ này ha. Mình kết hàng để kết thúc hàng móc thứ nhất. Để bắt đầu hàng móc thứ hai, mình sẽ lên một bính, và ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây một mũi nửa kép. Rồi lúc này mình sẽ đánh dấu lại cái đầu của mũi nửa kép nha ha. Rồi ở chân này luôn mình sẽ móc vào đây một mũi kép đơn. Rồi chúng ta qua chân tiếp theo, chúng ta sẽ móc một cụm gồm có 2 mũi kép đôi và một mũi kép đơn. Đó, một mũi kép đôi, 2 mũi kép đôi và một mũi kép đơn. Sau đó mình sẽ qua chân tiếp theo, mình sẽ móc mũi kép tăng. Mũi kép tăng có nghĩa là 2 mũi kép đơn chung chân. Mình sẽ móc 6 lần mũi kép tăng ha. Mình móc 6 lần mũi kép tăng thì ở đây mình đã móc được 1 lần rồi. Mình tiếp tục móc thêm 5 lần nữa. Hai, 3, 4, 5 và 6. Rồi lúc này mình sẽ qua chân này, mình sẽ móc một cụm gồm 3 mũi. Đầu tiên mình sẽ móc mũi kép đơn. Sau đó mình sẽ móc 2 mũi kép đôi. Xong rồi mình sẽ qua chân tiếp theo. Chân tiếp theo này mình sẽ móc mũi kép đơn và một mũi nửa kép. Chúng ta lúc này sẽ còn lại 2 chân móc. 2 chân móc này mình sẽ móc mũi kép tăng. Rồi, chúng ta hoàn thành hàng móc thứ hai và mình gỡ kim đánh dấu này ra ha. Sau đó là mình sẽ móc mũi dời vào đây để kết hàng. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ ba. Mình sẽ lên một bính. Ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây một mũi nửa kép. Chân tiếp theo mình sẽ móc mũi nửa kép tăng, có nghĩa là 2 mũi nửa kép chung chân.
Qua chân tiếp theo mình sẽ móc một cái cụm gồm có mũi nửa kép và mũi kép đơn. Sau đó qua chân này mình sẽ móc vào đây là một cụm 3 mũi kép đơn chung chân. 1 2 và 3. Rồi chúng ta qua chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi kép đơn và một mũi nửa kép chung chân ha. Rồi, hai chân tiếp theo này mình sẽ móc là mũi kép đơn. Đến lúc này chúng ta sẽ lặp lại 4 lần cái cụm như thế này. Một mũi nửa kép tăng. Tiếp theo một mũi nửa kép. Và chúng ta sẽ lặp lại cái cụm là nửa kép tăng và nửa kép này mình lặp lại 4 lần ha. Bây giờ mình đã móc được một lần rồi. Mình sẽ lặp lại tiếp. Đây bây giờ mình sẽ đếm lại ha. Đây 1 cụm nè, 2 cụm nè, 3 cụm và 4 cụm. Rồi chúng ta qua chân tiếp theo chúng ta sẽ móc mũi nửa kép tăng. Chân kế bên này mình tiếp tục móc mũi nửa kép tăng. Rồi qua hai chân tiếp theo này mình sẽ móc mỗi chân là một mũi nửa kép ha. Rồi đến chân này mình sẽ móc vào đây là một mũi nửa kép và một mũi kép đơn. Qua chân móc tiếp theo này, ở chân này mình sẽ móc vào đây là 3 mũi kép đơn chung chân. 1 2 và 3. Tiếp tục qua chân móc tiếp theo này mình sẽ móc vào đây cái cụm là mũi kép đơn và mũi nửa kép. Rồi qua chân tiếp theo mình sẽ móc mũi nửa kép tăng. Rồi lúc này chúng ta sẽ còn lại là 1 2 3 chân móc. 3 chân móc này mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi nửa kép. Rồi mình sẽ gõ kim đánh dấu để mình kết thúc hàng móc thứ 3. Ở hàng móc thứ 4 chúng ta sẽ móc ở cái dây phía sau. Mỗi chân móc nó sẽ có 2 dây phía trước và phía sau như thế này, và chúng ta sẽ móc vào cái dây phía sau. Thì ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây là một mũi đơn. Đây mình sẽ lấy vào dây phía sau như thế này và móc một mũi đơn. Rồi qua chân tiếp theo mình cũng móc một mũi đơn. Tiếp tục chân tiếp theo mình cũng móc mũi đơn. Và ở hàng móc này chúng ta sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn cho đến hết hàng. Thì chúng ta sẽ có được là 42 chân mũi ha. Bây giờ mình sẽ móc hàng móc thứ 5. Ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn và chúng ta móc bình thường ha. Chân móc tiếp theo mình cũng móc mũi đơn và chúng ta sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn cho đến khi được 10 mũi đơn. Ở đây mình đã móc được 1 2 3 4 5 6 7 8 9 và 10. Rồi qua chân tiếp theo mình sẽ móc mũi dời đây như thế này ha. Rồi chúng ta được một mũi dời, chúng ta sẽ móc mỗi chân móc là một mũi dời và móc 10 mũi dời.
2 3 4 5 6 7 8 9 30. Lúc này mình sẽ móc tiếp tục, mình móc lên 10 mũi bính. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Rồi mình sẽ quay ngược về đây chỗ chân móc mũi dời nè, mình móc tiếp một mũi dời. Như vậy là mình tạo được một cái sợi dây nhỏ như thế này. Rồi bây giờ chúng ta tiếp tục móc qua chân móc tiếp theo. Mình sẽ móc mũi dời và mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi dời khi được 9 mũi dời ha. 2 3 4 5 6 7 8 và 9. Lúc này mình qua chân móc tiếp theo, mình móc mũi đơn và chúng ta sẽ móc 12 mũi đơn lần lượt ha. 2 rồi nè, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Thì khi kết thúc hàng móc thứ 5 này mình cũng móc mũi dời để kết hàng và mình kéo len ra một đoạn như thế này ha. Mình sẽ cắt len. Rồi mình sẽ sử dụng kim khâu len để giấu đi cái phần len thừa này. Đây, mọi người sẽ đưa kim vào bên trong các mũi móc. Mọi người sẽ móc cho mình một mảnh thứ hai tương tự như mảnh thứ nhất này. Và lưu ý ở chỗ là khi mọi người móc đến hàng móc thứ 5 thì khi bạn móc được 10 mũi dời ở tới đây thì chúng ta sẽ gặp lại nhau để mình hướng dẫn cho mọi người móc sợi dây dài hơn ha. Đây, khi hàng mảnh thứ hai mình móc hàng móc thứ 5 nè. Khi mình móc được 10 mũi dời nè, mình sẽ móc một cái dây bính gồm 50 mũi bính. Đây, khi mình móc được 50 mũi bính rồi nè, mình cũng quay lại chỗ cái chân mình móc mũi dời đó, mình móc thêm một mũi dời nữa để tạo được một sợi dây dài như thế này nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục móc theo công thức, thì mình sẽ móc tiếp 9 mũi dời nữa. Rồi lúc này chúng ta qua chân tiếp theo, chúng ta sẽ móc mũi đơn và mình sẽ móc lần lượt mỗi chân móc một mũi đơn khi được 12 mũi đơn cho đến hết hàng nha. Rồi khi mình móc đến hết hàng rồi nè, mình cũng móc mũi dời qua bên đây để kết hàng. Tuy nhiên là ở cái mảnh thứ hai này mọi người sẽ không cắt len ngắn nha, mình phải kéo len dài một tí. Mình phải kéo dài khoảng 30 đến 40 cm. Để lát nữa mình sẽ dùng cái đoạn len dài này mình khâu ha, mình khâu gáp để hai mảnh nó dính lại với nhau đấy. Rồi mình sẽ cắt, mình kéo len ra đây, mình sẽ cắt một đoạn dài như thế này khoảng 40 cm đấy. Rồi như vậy là chúng ta đã móc được hai mảnh rồi. Rồi chúng ta sẽ qua bước tiếp theo. Bây giờ mình sẽ móc hai cái lỗ tai hai bên như thế này. Thì mình bắt đầu từ hàng thứ tư là ở cái phần mà mọi người đã móc cái dây phía sau đó. Bây giờ mình còn là cái dây phía trước ở trên này nè. Mình sẽ đưa kim vào cái dây phía trước này. Rồi mình kéo len lên. Và mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi dời. Mình sẽ móc 14 mũi dời ha. Rồi lúc này khi mà mình móc được 14 mũi dời rồi, qua chân tiếp theo này mình sẽ móc vào đây là một mũi đơn và một mũi nửa kép chung chân ha. Đây như thế này nè. Rồi qua chân tiếp theo mình sẽ móc mũi kép tăng. Đó, xong rồi mình sẽ qua bên chân tiếp theo này, mình móc mũi nửa kép và mũi đơn chung chân. Rồi lúc này chúng ta qua chân tiếp theo, chúng ta móc mũi dời và chúng ta sẽ móc lần lượt 5 mũi dời. 2 3 4 và 5. Đó, thì chúng ta qua bên đây chúng ta sẽ tạo tiếp một cái lỗ tai nữa. Ở đây mình sẽ móc vào chân này là một mũi đơn và một mũi nửa kép. Rồi qua chân kế bên mình móc mũi kép tăng. Rồi qua chân kế bên mình móc mũi nửa kép và mũi đơn. Đó. Xong rồi chúng ta sẽ đi hết cho đến cuối hàng này là các mũi dời ha. Mình sẽ móc tiếp 1 2, mình sẽ móc cho đến hết.
Thì khi mình móc đến hết thì mình móc được 17 mũi dời. Lúc này thì mình sẽ dời qua bên đây. Đó. Rồi lúc này kéo len ra và cắt len. Đây, chúng ta sẽ có một cái gương mặt mèo như thế này. Để móc cái phần tay này mình sẽ sử dụng màu hồng nhạt này ha. Thì trước hết mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Và mình móc vào vòng tròn ma thuật này là 2 mũi đơn. 1 và 2. Lúc này mình sẽ kéo luôn cái vòng tròn ma thuật lại. Và mình lên một bính. Mình quay cái đầu móc này lại ha. Và mình móc tiếp hàng móc thứ hai. Chúng ta đâm vào chân mũi này, mình móc vào đây là 2 mũi đơn chung chân. Rồi qua chân mũi tiếp theo này mình sẽ móc vào đây cũng 2 mũi đơn chung chân. Rồi, như vậy là mình xong hàng móc thứ hai. Mình cũng lên một bính và quay đầu móc lại. Mình móc hàng móc thứ ba. Thì chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình móc mũi đơn. Và chúng ta sẽ móc mỗi chân móc một mũi đơn. Thì hàng móc thứ ba này chúng ta sẽ móc 4 mũi đơn. Như vậy là mình đã móc xong cái phần bên trong của lỗ tai mèo nè. Rồi mình kéo len lên và mình sẽ cắt len đi như thế này. Rồi mọi người sẽ móc thêm một mảnh nữa ha. Chúng ta sẽ tiến hành dán rất chi tiết. Đây là phần lỗ tai, mình sẽ dán lên. Đây mình sẽ dán và mình ướm thử như thế này. Mình muốn tạo hình gương mặt bạn ấy sẽ nhìn xéo qua một bên. Rồi lúc này mình sẽ bắn keo và dán cố định. Bây giờ mình sẽ tiến hành dùng len đen này để mà thêu cho bạn ấy những cái sợi râu. Ở đây mình sẽ thêu 2 sợi râu thôi. Mình sẽ đưa kim vào vị trí là ở giữa của phần mắt. Như thế này là mình sẽ chừa lại một đoạn nhỏ. Rồi mình sẽ cho kim đi ra ngoài. Thì bạn này mình sẽ thêu 2 râu như thế này ha. Sau đó mình sẽ lặt lại cái bề bên đây. Rồi mình cột. Mình sẽ cột cái mặt chỗ mà 2 cái sợi len ngắn nè. Bây giờ mình sẽ bắt đầu móc phần túi lưới. Mình sẽ lộn nó về bề trái. Và mình sẽ móc ở phần mặt lưng của túi. Chúng ta sẽ bắt đầu móc ở hàng thứ 3. 1, 2, 3. Ở đây mình sẽ đưa kim vào cái phần thân của cái mũi móc nè. Như thế này là mình sẽ nối len vào. Khi nối len vào như thế này mình sẽ móc lên 10 mũi bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Có được 10 mũi bính rồi, mình sẽ đếm về dưới chân này 1, 2, 3, 4. Mình sẽ bỏ đi 4 chân móc ha. Mình sẽ qua chân móc thứ 5 này. Mình móc 1 mũi đơn. Rồi, từ đây là mình sẽ lặp lại cái cách móc vừa rồi. 10 mũi bính, bỏ đi 4 chân và móc 1 mũi đơn vào chân thứ 5. Mình sẽ lặp lại ha. Rồi lúc này mình sẽ đếm như này 1, 2, 3, 4 và qua chân thứ 5 nè. Qua chân thứ 5 mình sẽ móc vào đây 1 mũi đơn. Cứ như vậy mọi người sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Khi đến cái cụm cuối cùng nè, thì ở dưới này là do là mình còn đến 1, 2, 3, 4, 5, 6 chân móc, cho nên là mình sẽ tăng cái dây bính này lên thêm 2 bính nữa ha, là nó 12 bính. Và mình sẽ qua cái chân móc này. Mình móc 1 mũi dời. Thì để mình kết thúc được hàng móc thứ nhất như thế này. Chúng ta bắt đầu hàng móc thứ hai. Mình sẽ móc lên 10 mũi bính. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi khi có được 10 mũi bính rồi, mình sẽ
móc vào giữa của cái dây bính này ha, dây bính của hàng thứ nhất nè, mình móc một mũi đơn như thế này. Sau đó là mình tiếp tục lặp lại cái cụm là 10 mũi bính và một mũi đơn. Mình sẽ lặp lại. Thì có được 10 mũi bính rồi, mình lại vào cái phần giữa của cái dây phía dưới này mình móc một mũi đơn. Và chúng ta sẽ lặp lại như vậy cho đến cụm cuối cùng ha. Khi mình móc đến cụm cuối cùng rồi, như thế này nè, đây là cái cụm mà mình bắt đầu hàng thứ hai nè, mình sẽ móc tiếp lên 5 mũi bính. Lúc này thì mình sẽ móc vào cái chân bính thứ 5, mình đếm lên 1 2 3 4 5. Thì ở đây có 5 mũi bính nào mình móc vào đây là một mũi dời. Đó. Lúc này là mình kết thúc hàng móc thứ hai. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu hàng móc thứ ba. Thì mỗi cái cụm móc mình sẽ lặp lại tương tự như hàng móc thứ hai, là mình sẽ móc 10 mũi bính và một mũi đơn vào giữa của cái dây phía dưới. Và chúng ta sẽ lặp lại như vậy cho đến hết hàng, thì đến cái cụm cuối cùng. Đây, khi là mình đã móc đến cụm cuối cùng rồi nè, đó, thì mình đã gặp lại cái chỗ này, cái đỉnh của cái hàng dưới ha. Thì bây giờ là mình sẽ móc vào đây là một mũi dời ha. Mình sẽ móc một mũi dời vào đây. Đó. Thì lúc này mọi người sẽ thấy là hàng thứ ba này tương tự như hàng thứ nhất. Cái vị trí của các cụm móc nó giống như hàng thứ nhất ha. Cho nên là bắt đầu từ hàng thứ tư, thứ năm, thứ sáu và móc dài lên, mọi người sẽ lặp lại cái cách móc của hàng thứ hai và hàng thứ ba. Chúng ta sẽ lặp lại xen kẽ như vậy ha. Và móc được một cái chiều dài mà mọi người mong muốn đựng được cái bình nước của mọi người. Thì ở đây mẫu của mình móc nó sẽ dài khoảng như thế này ha. Mình đã móc một cái mẫu này nó dài như thế này. Thì ở đây thì túi này mình móc để đựng cái ống viết tô màu ấy. Thì mình đã móc là 10 hàng. Mình đã móc lên 10 hàng thì mọi người có thể móc theo mình là 10 hàng, hoặc là mọi người sẽ ốm thử vào cái bình nước của mọi người để biết là cái chiều dài của nó sẽ cần là bao nhiêu hàng ha. Thì khi mình móc đến hàng móc thứ 8 á, thì mình muốn đổi màu, cho nên là đến cái cụm cuối cùng của hàng móc thứ 8 nè, thì mình sẽ móc lên 1 2 mũi thôi, 2 mũi bính ha. Rồi lúc này mình sẽ cắt cái đoạn len này ra. Rồi mình sẽ đổi lên màu vàng. Thì cách để mình nói len màu vàng là mình sẽ để như thế này, hai sợi len như thế này ha. Rồi mình sẽ đưa cái len màu vàng qua màu xanh, rồi mình cột nó lại. Rồi. Sau đó thì cái đầu len màu xanh này mình sẽ đưa qua cái thân của len màu vàng, mình cũng cột nó lại. Rồi đó, lúc này mình sẽ để xuống, mọi người có thể nhìn thấy nó sẽ như thế này ha. Lúc này mình sẽ kéo hai đoạn len này. Đó. Thì nó đã dính chặt vào với nhau rồi, thì mình sẽ cắt đi cái phần len thừa của nó ra. Đây. Mình cắt cái này đây. Rồi mình sẽ móc như bình thường. 2 4 5. Rồi mình sẽ móc mũi dời như bình thường ha. Đó. Lúc này mình sẽ móc mũi dời qua đây. Khi mình móc đến hàng móc thứ 10, mình đã tạo được hai cụm đầu tiên, thì đến cái cụm thứ ba này mình sẽ móc cái quai của túi ha. Mình sẽ móc lên một cái dây bính là 50 mũi bính. Thì mình sẽ tiếp tục móc. Rồi mình có được cái dây bính 50 mũi bính rồi, mình sẽ qua bên cái cụm cái giữa của cái cụm phía dưới á. Đó, mình móc vào đây là một mũi đơn. Đó. Thì cái dây bính của mình nó sẽ nằm như thế này nè mọi người ha. Đó, đây, giờ mình sẽ đẩy xuống mọi người thấy ha, nó sẽ nằm như thế này. Và bây giờ chúng ta tiếp tục tạo những cái cụm móc tiếp theo, mình sẽ tạo thêm 3 cụm nữa, sau đó là mình sẽ tạo thêm một sợi dây nữa ha. Đây mình đã tạo được 3 cụm rồi nè. Đây 1 2 3, tính từ sợi dây nè,
1 2 3. Sau đó là mình sẽ tạo thêm một sợi dây tiếp theo. Rồi mình sẽ tạo thêm sợi dây nữa ha. Đây rồi, lúc này là mình đã tạo xong 2 sợi dây và cũng đi hết hàng móc thứ 10. Thì mình sẽ kéo len ra rồi mình ngắt len đi. Đó. Thì mọi người có thể thấy là chiếc túi của chúng ta sẽ có hình dáng như thế này. Ở đây. Rồi, bây giờ thì cái phần len thừa này mình cũng sử dụng kim khâu len để mình giấu nó đi. Như vậy là chúng ta đã cùng nhau móc xong mẫu túi đựng bình nước hình mèo. Cảm ơn các bạn đã xem hết video và cùng mình móc len ngày hôm nay. Chúc các bạn móc len vui vẻ và sẽ có nhiều sản phẩm xinh xắn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới. Chào tạm biệt.